Chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách làm món thịt cuộn phô mai chiên giòn. Làm dễ mà ăn rất ngon. Thịt heo mềm mại cuộn quanh lớp phô mai tan chảy, được chiên giòn, vàng rụm, tạo nên sự kết hợp hoàn hảo giữa vị giòn rụm, béo ngậy và ngọt tự nhiên. Món này không chỉ phù hợp cho bữa ăn gia đình mà còn là lựa chọn cho các buổi tiệc họp mặt. Với nguyên liệu đơn giản và các bước thực hiện dễ dàng, bất kỳ ai cũng có thể thành công ngay từ lần đầu tiên. Nào hãy cùng mình vào bếp làm ngay nhé. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video, hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Đầu tiên mình sẽ cắt hành và tỏi. Cho vào cối giã nát. Sau đó thêm vào 2 muỗng canh nước. Vắt lấy nước để lát nữa mình ướp thịt. Thịt cốt lết là một trong những phần thịt ngon của heo, được nhiều người ưa chuộng để chế biến các món ăn như là thịt cốt lết chiên, nướng hay là kho. Hôm nay mình có nửa ký thịt cốt lết. Thịt này mua về mình đã rửa sạch với muối và giấm để bớt đi mùi tanh. Bây giờ mình sẽ cắt thành những miếng dày khoảng hơn 1 cm. Không cắt quá dày cũng không quá mỏng nha các bạn. Cắt giống như những miếng thịt mà mình ướp làm sườn nướng cơm tấm vậy đó. Thịt quá dày sẽ dai, còn mỏng quá sẽ bị khô nha. Sau khi cắt xong, mình sẽ dằn thịt bằng một cái dụng cụ như thế này để cho thịt được mềm hơn. Mình phủ một lớp màng bọc thực phẩm như vậy để đập không bị văng nha các bạn. Mình dần đều cả hai mặt luôn ha. Sau khi dần xong thì mình cho qua tô để ướp. Ướp vào đây 1 muỗng canh nước hành tỏi, 1 muỗng canh nước cốt chanh, 1 muỗng cà phê hạt nêm, 1 muỗng cà phê đường, thêm 2 muỗng canh dầu tỏi phi. Sau đó trộn đều cho phần gia vị này áo đều trên các miếng thịt. Dầu ăn sẽ giúp thịt mềm hơn ha các bạn. Mình ướp thịt trong tủ lạnh 30 phút đến 1 tiếng nếu mà có thời gian. Sau khi ướp xong, trước khi chiên thì mình lấy thịt ra để ở nhiệt độ phòng cho bớt lạnh rồi mới chiên ha. Mình sẽ chuẩn bị nguyên liệu ướp gồm có 1 quả trứng và 200 ml sữa tươi. Đánh tan. Mình cũng chuẩn bị 2 loại bột là bột chiên giòn và bột chiên xù. Cho chảo lên bếp và đợi cho dầu nóng. Tiếp theo mình lấy miếng thịt trải ra trên mặt thớt. Cho nhân phô mai dẻo vào giữa. Mình có sẵn phô mai cheddar ở nhà. Các bạn có thể dùng phô mai mozzarella dạng thanh nè, có thể kéo sợi sẽ càng ngon hơn nha. Rồi mình nhúng qua sữa, nhúng nhanh cho sữa thấm đều hết các mặt. Sau đó áo cuộn thịt qua bột chiên giòn. Tiếp tục nhúng qua trứng. Cuối cùng là mình áo qua lớp bột chiên xù, phủ đều lên các mặt ha các bạn. Làm lần lượt cho đến hết nha. Rồi mình cho vào chảo dầu và mình chiên giòn. Chiên cho đến khi vàng đều và mình chiên trên lửa vừa ha. Vàng như thế này là được rồi ha các bạn. Mình vớt ra cho ráo dầu. Vậy là món cốt lết cuộn phô mai chiên giòn của mình đã hoàn thành rồi. Mình bày ra đĩa và cùng thưởng thức thôi. Nhìn các cuộn thịt giống như là những cái đùi gà tròn ẩm, ngon mắt, rất là giòn và thơm.
Mình ăn ngay khi còn nóng là ngon nhất nha. Nếu ăn không hết, các bạn có thể bảo quản trong tủ lạnh. Bữa sau đem ra nướng lại trong nồi chiên không dầu 1 đến 2 phút là lại nóng giòn như mới ha. Miếng thịt giòn bên ngoài, mềm thơm bên trong. Đặc biệt là nhìn bên ngoài chiên xù vậy chứ bên trong không hề bị khô và cũng không ngấm dầu đâu nha. Ngon mềm và dễ ăn lắm. Mình chấm với tương ớt, tương cà ăn kèm rất là bắt cơm. Thịt được cuộn lại giữ nguyên độ ngọt tự nhiên, mềm mại. Khi cắn vào bên trong sẽ có lớp phô mai béo ngậy thơm thơm rất thích. Cùng với món ăn này bạn có thể thưởng thức thêm một chút rau sống hoặc salad để giảm bớt độ ngấy và thêm phần thanh mát, làm cho cả nhà đổi vị, các bé cũng sẽ thích nữa. Chúc các bạn thành công. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến cuối video này. Hy vọng các bạn thấy thích và tìm được nguồn cảm hứng để vào bếp chế biến món ăn mới cho gia đình nhé. Nếu thấy video này hữu ích, bạn hãy nhấn nút like. Đừng quên chia sẻ video với bạn bè và người thân. Ngoài ra hãy nhấn nút đăng ký và biểu tượng cái chuông bên cạnh để nhận thông báo mỗi khi mình ra video mới. Rất mong nhận được những góp ý và phản hồi từ các bạn để kênh ngày càng hoàn thiện hơn. Xin chân thành cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Chúc các bạn nấu ăn và thưởng thức thật vui bên gia đình nhé. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết.